Đây mới là đỉnh cao của cuộc sống nông thôn. Hai vợ chồng mua lại một căn nhà cổ trăm năm, bị bỏ hoang, mất 2 năm rưỡi tự tay làm, biến nó từ tình trạng tàn tạ thành ngôi nhà mơ ước khiến người khác ngưỡng mộ. Không chỉ chăn nuôi để giải quyết khó khăn kinh tế, mà còn trồng rau quả để tự cung tự cấp, thật sự quá tuyệt. Nằm ở phía tây Belarus, vùng nông thôn giáp Ba Lan, căn nhà này đã có lịch sử trăm năm, bị bỏ hoang đến nay cũng gần 20 năm. Ngay ngày đầu tiên mua đất nơi này, cỏ dại trong sân đã cao tới đầu gối. Ollie đành phải dùng máy cắt cỏ dọn dẹp trước để trông gọn gàng hơn một chút. Người vợ cũng cố gắng phụ giúp, thu gom những đồ đạc vương vãi. Dù sao cũng đã bỏ hoang quá lâu, những việc này không thể hoàn thành trong ngày 1 ngày 2. May mà trong làng không có nhiều người, tiếng ồn của máy móc cũng không gây phiền. Trước sau chia thành 2 khu sân, ở giữa ngăn cách bởi một hàng rào gỗ, nhưng đã không còn dùng được. Ngoài căn phòng màu vàng để ở, còn có góc dùng để tích trữ xà gỗ và vài căn phòng chứa đồ tồi tàn do hiện tượng lún đất. Phần lớn đều bị nghiêng nghiêm trọng. Nói là khởi đầu thảm họa cũng không quá. Sau một tuần dọn dẹp, nơi này cuối cùng cũng gọn gàng hơn nhiều. Những thành gỗ cũ rải rác trong sân cũng được Ollie gom lại, biết đâu sau này còn dùng được. Sau đó người vợ nhóm một đống lửa, đốt luôn đống cành khô tích tụ, cũng đỡ phải vận chuyển qua lại. Còn lại những vật liệu xây dựng thì đóng gói bán cho trạm phế liệu, ít nhiều cũng thu lại chút tiền. Khi mùa thu đến gần, lượng mưa bắt đầu tăng dần, nhiệt độ cũng giảm đáng kể. Ngoài những lúc bận rộn thường ngày, trong thời gian rảnh rỗi, hai người cũng đến thị trấn gần đó dạo chơi, thưởng thức nước suối ngầm trong lành ngọt mát. Phong tục địa phương khác biệt, là cặp vợ chồng sinh sau năm 60 vừa nghỉ hưu. Dù cũng có chút tiền tiết kiệm, nhưng theo nguyên tắc tiết kiệm tối đa. Việc gì tự sửa được thì tuyệt đối không thuê thợ. Bếp lò trăm năm bị đóng cạn nặng, người vợ đang bận lau bằng chất tẩy cặn. Đèn chiếu sáng trong nhà cũng đã hỏng từ lâu. May mà ngôi nhà vẫn còn điện, chỉ cần thay bóng đèn mới là được. Còn phần miệng bếp bị gãy làm hai, rõ ràng không còn giá trị sửa chữa. Mang nó ra ngoài, lắp miệng bếp mới đã mua vào, kích thước cũng vừa vặn. Sau đó hai người phân công công việc, người vợ lau tường, người chồng sửa bếp. Từng chút một, cứu căn bếp cũ khỏi bờ vực bị bỏ hoang. Xong việc, Ollie nhóm lửa trong bếp, rồi mang vào một chiếc bàn ăn. Sau 1 tháng mua nhà cũ, cuối cùng hai người cũng có thể tổ chức bữa tiệc tân gia muộn. Hôm sau tuyết rơi, phủ lớp sương bạc lên những thân cây. Sáng sớm Ollie lại bắt đầu bận rộn, tháo dỡ mái chè gỗ ở góc sân. Sau nhiều năm bị mưa tuyết bào mòn, các tấm ván đã mục nát nghiêm trọng, giữ lại cũng vô dụng, chi bằng tháo bỏ cho xong. Hơn nữa trời lạnh dần, gỗ tháo ra còn có thể làm củi, giúp trong nhà ấm áp hơn. Tường trong nhà bong tróc loang lổ, giấy dán tường bên ngoài cũng bị oxy hóa đổi màu, rất dễ sinh ra nấm mốc có hại. Ollie dứt khoát bóc bỏ, lộ ra bức tường gỗ bên trong. Nhờ có lớp giấy dán bảo vệ, bên trong vẫn còn khá tốt. Cạo lớp sơn bám trên bề mặt để các tấm gỗ dần trở lại trạng thái ban đầu. Sau khi người vợ dọn dẹp xong, Ollie lau lại sàn nhà một lần nữa. Dù vẫn còn cũ kỹ, nhưng ít nhất đã sạch hơn nhiều. Công việc của họ còn chưa dừng lại. Muốn sống thoải mái nửa đời sau, phải cải tạo toàn diện nội thất. Ollie cạy tấm ván gỗ bị bịt kín,
có thể thấy sự tỉ mỉ của chủ cũ. Khi xây nhà, bên trong còn có lớp tường đan bằng nan gỗ, trước tiên cạo lớp vữa bên ngoài. Sau đó dùng xà beng tháo từng chút một. Những thanh gỗ tháo ra đừng vứt đi. Đó là vật liệu nhóm lửa tuyệt vời, giúp anh trong mùa đông lạnh giá, có thể làm việc thoải mái trong nhà. Tòng Linh vẫn là một thế giới băng giá, ánh nắng chiếu xuống tuyết, lóe lên từng đốm sáng, khắp nơi đều mang vẻ yên bình và an lành. Hôm qua Oli đã dọn sạch tường bếp. Hôm nay đến lượt căn phòng phía bên kia, để làm việc thuận tiện hơn. Trước tiên phải ngắt điện trên tường, sau đó nối thêm ổ cắm tạm thời. May mà anh từng làm thợ điện vài năm, nên công việc này với anh rất dễ dàng. Giải quyết xong vấn đề chiếu sáng là có thể yên tâm bắt tay làm việc. Tháo toàn bộ đường dây trong phòng. Sau đó Oli thay đồ bảo hộ, vẫn theo các bước như trước. Dùng xà beng cạy bỏ phần tường đã mục giòn. Vì diện tích căn phòng khá lớn, nên thời gian tốn cũng lâu hơn. Dù nhiệt độ bên ngoài rất lạnh, nhưng với người thành phố đến quê ở, điều họ coi trọng nhất chính là khung cảnh này. Dù có lạnh đến run người, cũng phải uống một tách trà chiều giữa trời tuyết. Còn chuyện phiền toái nhất vào mùa đông chính là ngày nào cũng phải dọn tuyết, kéo cuộc sống lãng mạn từng mơ ước lặng lẽ trở về với hiện thực. Ở đây không có hệ thống sưởi tập trung, chỉ có thể nhóm lửa trong lò thật lớn mới xua được chút lạnh len vào từ khe cửa. Khi lớp tường bên ngoài được tháo bỏ, những tấm gỗ sạch bên trong cuối cùng cũng lộ rõ toàn bộ. Một vài chỗ thậm chí đã bị mục nát, chỉ cần khẽ cạy là tách rời ra ngay. Nhưng phiền phức nhất vẫn là những chiếc đinh cố định ván tường, chỉ có thể dùng xà beng gỡ từng chiếc một. Ngoài ra, trần nhà cũng không thể bỏ qua, dọn sạch các tấm xốp phía trên. Tình trạng tốt hơn tường một chút, chỉ là bụi bay lên hơi nhiều. Làm lâu chắc ít nhất cũng giảm thọ 10 năm. Dù trong nhà vẫn chưa có gì, nhưng an toàn cơ bản và chiếu sáng vẫn cần thay lại ổ khóa mới. Như vậy khi ra ngoài hàng ngày cũng yên tâm hơn. Dù công việc thường ngày bận rộn đến đâu, Oli vẫn sẽ đích thân xuống bếp, làm cho vợ 2 quả trứng chiên thơm ngon, để cuộc sống giản dị thêm phần ấm áp. Có lẽ đây cũng là lý do họ rời khỏi thành phố. Ở vùng quê xa xôi này, thỉnh thoảng có thể thấy hàng xóm đánh xe lừa, chở đầy cỏ khô về nhà. Dù họ không quen biết nhau, nhưng sống ở đây ít nhất cũng không cô đơn. Mặt sàn được phủ kín bằng một lớp ván ép mỏng, bên dưới là sàn gỗ, vì bị dẫm đạp qua năm tháng. Lớp ván ép đã hư hỏng nặng, không thể tái sử dụng. Oli tháo từng tấm ra, may mà sàn gỗ bên dưới vẫn được bảo quản khá tốt, sau này vẫn còn cơ hội tái sử dụng. Trong mùa băng tuyết này, mỗi ngày người vợ chỉ có thể ngồi nép bên bếp lò, hơi đôi tay chân lạnh buốt. Là người nổi tiếng chiều vợ như Oli, đương nhiên anh không thể mặc kệ. Anh nhóm một đống lửa trong sân, lại chuẩn bị một đĩa thịt heo lớn, dùng xiên sắt xiên từng miếng lại, đặt lên đống lửa ngoài trời để nướng, định cải thiện bữa ăn cho vợ. Dù sao người xưa nói rất hay, đàn ông biết nấu ăn, tình địch giảm một nửa. Nhìn những xiên thịt nướng ngoài giòn trong mềm, chẳng trách người vợ cam tâm tình nguyện theo anh về quê. Chỉ là dù sao tuổi tác cũng đã cao, khi làm việc khó tránh có lúc lực bất tòng tâm, đành mời thợ ở làng bên cạnh giúp mình tháo các tấm ván trên trần xuống. Nhưng Oli cũng là người biết điều, buổi trưa còn đặc biệt nấu một bàn đồ ăn ngon, đợi ăn uống no nê. Thể lực đã tiêu hao cũng dần hồi phục, rồi tiếp tục tháo luôn cả sàn nhà, vì tiếp xúc trực tiếp với mặt đất. Các thanh xà bên dưới đều đã bị mốc, trong lúc tháo dỡ còn phải dọn sạch đinh trên sàn. Lúc này trời đã gần tối, ngôi làng xa xôi vừa cổ kính vừa yên tĩnh. Bầu trời lúc này cũng bắt đầu có tuyết nhỏ,
Hai người hợp sức chuyển ván ra ngoài cửa sổ. Trước tiên cắt bỏ phần mục ở hai đầu, rồi chuyển vào phòng chứa đồ để cất giữ. Bên trong nhà bây giờ trở nên bừa bộn. Lúc này mới nhìn rõ tình trạng thật của căn nhà. Khắp các góc tường đều có khe nứt lớn, khiến cả căn nhà trở nên rất thiếu ổn định. Còn có cả hang chuột rất lớn, không biết thông đến nơi nào. Giá như ban đầu chỉ mua một mảnh đất trống, mọi chuyện đã không tệ như hôm nay. Nhưng sự đã đến nước này, Ollie cũng chỉ có thể cắn răng chịu đựng. Dùng kích nâng tạm thời cố định nền móng, rồi tìm gỗ vuông phù hợp để kê lại cho phẳng. Khi các loại vật liệu xây dựng được đưa tới, tiếp theo có thể chính thức bắt đầu cải tạo. Tiếp tục câu chuyện từ tập trước, vật liệu xây dựng Ollie mua lần lượt được giao đến, cuối cùng cũng có thể chính thức bắt đầu cải tạo dưới sự giúp đỡ của thợ. Họ dùng dây thép cố định khung cốt thép, đặt bên cạnh bức tường hư hỏng nặng, để gia cố phần móng đang cực kỳ nguy hiểm. Sau đó hai người phân công rõ ràng. Ollie chỉ phụ trách trộn bê tông, còn việc đổ bê tông thì giao cho thợ. Dù sao người ta cũng là dân chuyên nghiệp. Trong lúc chờ khô, anh cùng vợ dọn dẹp sân vườn, dọn sạch cỏ dại và cành cây đầy đất. Cả những đồ linh tinh chủ cũ để lại, gom chung lại rồi đốt bỏ. Đồ nội thất cũ, hàng rào đổ nát, tất cả đều bị họ dọn sạch theo. Chỉ khi môi trường sống gọn gàng, tâm trạng mới tốt lên được. Tất nhiên anh cũng không quên căn hầm, chỉ là bên trong ẩm thấp ngột ngạt nên để thợ xuống dưới là được, gom đất thải bên dưới lại một chỗ, còn anh phụ trách dùng thùng nhựa vận chuyển bên ngoài. Trên nhà chính còn có một căn gác mái. Không gian bên trong tuy không nhỏ, nhưng đều bị vật liệu phế thải chiếm hết. Muốn dọn sạch thì khối lượng công việc không hề ít. Nhân lúc thợ vẫn còn ở đây, họ chuyển gạch ra trước. Ollie gom lại cất chung, để tiết kiệm chi phí cải tạo sau này. Nhìn đống rác chất cao ở góc tường, anh đành phải phát huy siêu năng lực lần nữa, gọi một xe chở rác từ thị trấn đến, chuyển số phế liệu xây dựng dọn được trong thời gian này vào thùng xe bằng sắt. Là một người đàn ông biết vun vén cuộc sống, bao tải dệt cũng phải thu hồi lại, giữ lại lần sau dùng đựng rác. Bận rộn suốt hơn nửa ngày, cũng đã đến lúc ăn trưa. Để bổ sung năng lượng cho mọi người vợ còn đặc biệt cho thêm vài lát thịt, đợi chở đi cả một xe rác đầy. Những vật liệu cuối cùng cũng vừa được giao tới, để tránh bị ẩm ngoài trời. Ollie vội chuyển chúng vào trong nhà, còn sắt thép và các vật dụng khác thì để trong phòng chứa đồ, vì cân nhắc đến vấn đề an toàn. Cửa phòng chứa đồ cũng cần được gia cố, lắp thêm ổ khóa chắc chắn, thì không sợ ban đêm bị người khác lấy mất. Khi thời tiết ngày một ấm hơn, người vợ cũng bắt đầu trồng hoa trăm cây trong sân, thêm một màu xanh tươi đẹp cho ngôi nhà mới, để những bức tường đổ nát dần có dáng vẻ của cuộc sống. Ở phía bên kia, Ollie cũng không chịu kém. Dù anh không dành trồng hoa cây cảnh, nhưng nhờ tay nghề mộc của mình, ngay cả một gốc cây mục, qua bàn tay chỉnh sửa của anh, cũng có thể biến thành một tác phẩm nghệ thuật tinh xảo. Vì căn hầm đã bỏ hoang quá lâu, Ollie lo kết cấu không đủ chắc chắn nên anh đo chiều cao bên trong, rồi tìm một khúc gỗ tròn phù hợp trong phòng chứa đồ. Sau khi dùng dụng cụ chỉnh sửa sơ qua, anh chuyển nó xuống hầm làm cột trống để tăng độ ổn định tổng thể. Xong việc, anh đo độ phẳng phía trên căn hầm, dùng ván gỗ quay khuôn xung quanh, định gia cố lại khu vực này. Trước tiên đặt các chi tiết cốt thép lên trên, hoàn thành khâu chuẩn bị trước khi đổ bê tông. Nhưng việc chuyên môn vẫn phải giao cho người chuyên nghiệp làm. Người thợ lọc cát trước, rồi cho vào máy trộn cùng xi măng để có được bê tông đạt độ cứng tốt. Sau đó dẫn đến vị trí chỉ định qua một đường ống, đồng thời dùng bàn gạt kéo qua kéo lại nhiều lần cho đến khi mặt sàn phẳng mịn. Sau khi hoàn thành, họ tiện thể làm cứng cả nền trong nhà. Quả nhiên có những đồng tiền vẫn phải để người khác kiếm. Từ khâu đổ bê tông đến cán phẳng, bước nào cũng được làm rất chỉn chu. Chỉ mất một ngày đã hoàn thành việc làm cứng hai mặt nền. Vì cổng lớn đã lâu không được sửa chữa, không còn tác dụng trông coi bảo vệ nhà cửa, Ollie dứt khoát tháo nó xuống, lấy ra những dụng cụ từng dùng làm thợ hàn,
để sửa lại phần mép bị gãy của cổng sắt. Nhìn thao tác thuần thục là biết, ít nhất cũng có 20 năm kinh nghiệm công trường. Xong việc là có thể lắp lại nó. Và mỗi khi kết thúc một ngày làm việc, anh luôn đi dạo quanh khu gần đó. Vào lúc hoàng hôn này, máy cày vẫn đang bận rộn ngoài đồng. Thợ đốn gỗ đang chất chuyến gỗ cuối cùng lên xe, làn gió mát khẽ lướt qua, làm mặt hồ gợn lên từng vòng sóng. Một ngày bình thường như thế lại là cuộc sống mà rất nhiều người hướng tới, cũng là cuộc sống thường ngày mà lúc này chúng ta nỗ lực để tương lai có thể tự mình ôm lấy. Ngôi làng buổi sớm dịu dàng và thong thả, những chú ngựa thành đàn đang thưởng thức bữa sáng. Lạc Đà cũng thong dong nghỉ chân trên bãi cỏ, rời xa sự ồn ào và náo động của thành phố. Mỗi giây đều khiến người ta không nỡ tua nhanh. Ollie dậy sớm bắt đầu làm việc. Hôm nay định xử lý bức tường rào trong sân, nhìn thì có vẻ vẫn còn đứng vững, nhưng thực ra đã chỉ còn cái vỏ, chỉ cần gõ búa là tháo ra dễ dàng. Đinh bên trên tuy đã rỉ sét, nhưng cũng không thể lãng phí, cất lại rồi vẫn có thể tái sử dụng. Số ván còn lại thì dùng thẳng làm củi đốt, vì bị mưa gió bào mòn suốt nhiều năm. Phần lớn gỗ đã mục nát nghiêm trọng. May mà các cột trụ đều làm bằng sắt, đứng thêm vài năm nữa cũng không thành vấn đề. Sau khi xử lý xong việc này, nhân lúc hôm nay thời tiết đẹp, anh sửa lại vòi nước trong sân. Phần đầu nối đã có dấu hiệu giò nước. Ollie tháo nó ra, quấn một vòng băng keo làm kín, vấn đề giò nước liền được giải quyết dễ dàng. Sau vài ngày phơi khô, nền đã đổ bê tông cũng khô hoàn toàn. Tiếp theo có thể bắt đầu cải tạo nhà bếp. Trước tiên chuyển đồ nội thất sang đây, để chưa đủ không gian tháo sàn. Diện tích nhà bếp nhỏ hơn nhiều, nên thao tác cũng không quá khó. Một mình Ollie cũng có thể dễ dàng xử lý. Lần này anh không thuê thợ nữa, dù sao ở vùng quê xa xôi như thế này, tiền công thợ cũng chẳng rẻ hơn mua vật liệu bao nhiêu. Hơn nữa số tiền tiết kiệm được, còn có thể đến lâm trường gần đó, mua một ít cây giống thông Angji. Loài cây này rất dễ sống. Anh định trồng chúng quanh nhà. Như vậy đợi chúng lớn lên thành cây, sẽ trở thành một hàng rào xanh tự nhiên. Sang hôm sau, Ollie lại thuê máy xúc đến, bắt đầu cải tạo mạnh tay khoảng sân trước cửa, vì khắp nơi đều là cỏ dại mọc tự nhiên, để nơi này trông đẹp mắt hơn. Anh định đào bỏ toàn bộ lớp đất mặt, sau này rải hạt cỏ chuyên dụng cho bãi cỏ. Như vậy việc chăm sóc cũng sẽ tiện hơn nhiều. Ollie cũng bắt đầu bận rộn trong nhà, đào độ tranh chiều cao giữa hai căn phòng, dùng xẻng đào bỏ phần đất thừa. Vì sau này còn phải đổ bê tông, nên cần chừa đủ độ sâu. Nhưng trong nhà không thể đưa máy móc vào, đành dùng xô đựng đất, từng chút một chuyển đất ra ngoài. Bên kia, việc đào sân cũng đã hoàn thành. Bãi cỏ xanh ban đầu đã được thay bằng nền đất màu nâu. May mà tài xế rất có tâm, còn giúp Ollie chừa sẵn bậc thềm. Dưới đất còn đào ra rất nhiều đá, Ollie cũng gom lại hết. Dưới sự chăm sóc kỹ lưỡng của anh, những cây giống đã trồng đều sống sót. Tin rằng chỉ thêm một thời gian nữa, bức tường xanh sẽ mọc lên từ mặt đất. Trong buổi chiều thảnh thơi, Ollie cũng sẽ giúp mèo trải lông. Làn gió hơi ấm khẽ thổi qua, hoa cải vàng nở khắp núi đồi. Thỉnh thoảng thấy nông dân đánh xe ngựa đi ngang qua, tô thêm vài phần thi vị cho năm tháng yên bình. Gần đây người vợ vào thành phố thăm người thân, mọi việc trong nhà, Ollie đành tự mình quán xuyến. Dọn sạch bãi cỏ cuối cùng còn lại trong sân. Làm xong những việc này, cũng đến lúc ăn trưa. Salad ăn kèm một ly cà phê, đơn giản qua loa thêm một bữa. Đợi hôm sau người vợ trở về, sau khi hai người bàn bạc, họ chuẩn bị tháo dỡ mái gỗ sau phòng chứa đồ. Nhìn dáng vẻ cũng sắp sập đến nơi, thay vì để một trận gió lớn thổi đổ, chi bằng tháo bỏ luôn cho gọn. Phía người vợ cũng không rảnh tay, cô gom được rất nhiều đá xung quanh, định dùng làm vật liệu xây dựng để phục vụ cho việc thi công sau này. Khi mái gỗ được tháo rời từng phần, những tấm gỗ nào còn khá tốt đều được Ollie gom lại cất giữ, vì bên cạnh nhà có cây cối che chắn.
máy xúc cỡ lớn khó đi vào. Ollie đành tìm một máy cày nông dụng để dọn cỏ trên mảnh đất cuối cùng còn lại. Cân nhắc tiền thuê một ngày không rẻ, anh để thợ xử lý luôn cả khu sau nhà. Sau này còn có thể cùng vợ chồng rau ở đây. Mảnh đất sau khi xới lên lộ ra nhiều đá, hai người cẩn thận nhặt chúng ra để tránh ảnh hưởng đến kế hoạch trồng trọt tiếp theo. Đến khi xử lý lại mặt đất cho bằng phẳng, Ollie mới lấy hạt cỏ đã mua ra, rải đều chúng lên trên. Buổi chiều, người thợ đã hẹn trước đến tận nơi để tăng diện tích sinh hoạt của căn nhà. Ollie muốn xây thêm một căn phòng phụ bên cạnh, cần đo trước số liệu chính xác, dùng dây căng để quy hoạch khu vực đại khái, tránh sai lệch trong quá trình thi công sau này. Sau khi làm xong công tác chuẩn bị ban đầu, tiếp theo là có thể bắt đầu xây dựng. Ollie mở ra một khoảng đất trống phía sau nhà để trồng rau tốt hơn. Anh trộn rơm khô vào trong đất, có thể cải thiện môi trường đất hiệu quả và ức chế cỏ dại sinh trưởng. Dưới ánh sáng đầy đủ, số hạt cỏ gieo vài ngày trước giờ đều đã nhú lên mầm non xanh mướt. Ollie tưới nước cho chúng mỗi ngày, mong bãi cỏ xanh sớm phủ kín sân nhà. Vì căn nhà cũ đã quá lâu đời, nhiều chỗ từng được sửa bằng tôn sắt, nhưng vì rỉ sét rất nghiêm trọng nên không còn tác dụng gia cố. Cùng với những món đồ kim loại chủ cũ để lại, không khéo còn gây rắc rối vì uốn ván. Ollie gom chúng lại cất chung, định lúc rảnh sẽ bán cho trạm phế liệu, ít nhiều cũng đổi được chút tiền phụ giúp sinh hoạt. Đúng là một người đàn ông biết vun vén cuộc sống. Dưới quyết định chung của hai vợ chồng, cùng với rất nhiều hình ảnh tham khảo, cuối cùng họ cũng chốt được hướng cải tạo cuối cùng. Như vậy hôm sau có thể gọi thợ đến tháo mái dỡ ngói căn nhà chính cũ kỹ. Là đội tháo dỡ chuyên nghiệp trong thị trấn, đối phó với căn nhà cũ đã có tuổi này, chỉ vài phút là khiến nó phải nghỉ hưu tại chỗ. Chỉ mất nửa ngày, họ đã san phẳng căn bếp phụ thành bình địa, tiện thể tháo sạch cả bếp lò bên trong. Dù sao bây giờ cũng không dùng đến, giữ lại chỉ làm giảm vẻ đẹp trong nhà. Đến buổi trưa, người vợ chuẩn bị một bàn đồ ăn ngon để chiêu đãi những người thợ vất vả. Nhưng vì vật liệu xây dựng đặt mua vẫn chưa đến, việc xây dựng đành phải tạm hoãn. Nhân khoảng thời gian trống này, họ đưa kế hoạch trồng trọt vào lịch thường ngày. Ở vùng quê Belarus có khí hậu mát mẻ, loại cây được trồng nhiều nhất chính là khoai tây, không chỉ nhờ khí hậu ôn hòa ẩm ướt và lớp đất đen tơi xốp màu mỡ, quan trọng là loại cây trồng này chịu rét tốt, hoàn toàn phù hợp với mùa đông lạnh giá kéo dài ở đây. Đợi làm xong những việc này, bầu trời lúc này cũng bắt đầu đổ mưa, chẳng khác nào lúc gặp nạn lại gặp Tống Giang, giúp hai người đỡ phải tưới nước. Nhân lúc công việc cải tạo vẫn chưa bắt đầu, Ollie vội dọn dẹp lại sân nhà, tránh ảnh hưởng đến tiến độ thi công sau này. Dù vật liệu xây dựng vẫn chưa được chuyển tới, nhưng hai người chẳng thể ngồi yên một phút, nên định cải tạo căn lán gỗ trước mắt. Trước tiên chuyển đống ván gỗ chất như núi ra ngoài, chất lên chiếc xe nông dụng thuê được. Vì toàn bộ quá trình chỉ có hai vợ chồng, họ mất gần cả buổi sáng mới dọn sạch được bên trong lán gỗ. Xét đến việc nhà bếp trong nhà đã bị tháo dỡ, Ollie muốn cải tạo nơi này thành nhà ăn ngoài trời. Thời gian này người vợ đã trồng rất nhiều hoa, lúc này cuối cùng cũng có thể dùng đến, treo dưới mái hiên để trang trí, ngay lập tức khiến căn lán gỗ u ám có thêm vài phần sinh khí. Sau khi chuyển bàn ghế qua, Ollie háo hức dựng bếp nướng lên, rồi bổ rất nhiều củi, chuẩn bị làm một bữa nướng ngoài trời để chúc mừng nhà ăn mới hoàn thành. Nhân lúc than đang cháy, anh rửa sạch rất nhiều nấm và một ít rau mình thích. Bên kia người vợ cũng không rảnh tay, cô treo rèm vải trắng ở cửa để những bữa ăn sau này có thêm cảm giác nghi thức. Khi than trong lò đã cháy đủ, xiên những miếng thịt đã ướp lại là có thể đặt lên bếp để nướng. Chỉ cần đợi hơn 10 phút, khi xiên thịt chuyển sang màu nâu cháy hấp dẫn là có thể thưởng thức bữa tiệc thịt nướng thơm ngon này. Ngày hôm sau, Ollie gọi đội thi công bắt đầu xử lý từ mô đất giữa sân để tránh sạt lở khi trời mưa.
Anh chuẩn bị xây một bức tường chắn đất ở đây, dùng máy xúc từng chút một san sửa cho bằng phẳng để việc thi công sau này thuận tiện hơn. Còn có hệ thống thoát nước của căn nhà cũ, vì chôn dưới đất quá lâu nên cũng cần thay mới lại. May mà những việc này đều do đội thi công phụ trách, Oli cũng được rảnh tay. Khi vật liệu xây dựng được giao đến vào buổi chiều, công việc cải tạo chính thức cuối cùng cũng có thể bắt đầu. Trước tiên các công nhân làm xong lưới thép, đặt vào hố móng đã đào sẵn để chuẩn bị cho việc đổ trụ tiếp theo. Trong lúc đó còn phải dùng nguyên lý bình thông nhau để đảm bảo khung cốt thép ở cùng một độ cao, xong xuôi mới có thể đổ bê tông vào trong, gia cố cứng phần móng của tường chắn đất. Đồng thời còn đổ móng cho căn phòng phụ, bên trong đặt lưới thép để tăng cường độ, tránh tình trạng nứt sau khi khô. Đúng là người đông thì sức mạnh lớn, lại thêm sự hỗ trợ của thiết bị chuyên nghiệp, công việc đổ bê tông nhanh chóng hoàn thành, đợi bề mặt hơi se lại. Còn cần định kỳ tưới nước lên trên, để bê tông bên trong và bên ngoài khô đồng đều. Để môi trường sống thoải mái hơn, Oli tranh thủ lúc công nhân chưa đi, chỉ đạo họ dọn dẹp cây cối xung quanh. Mấy chục năm không ai chăm sóc, nên đã rối tung như một cuộn chỉ. Sau cả buổi sáng mấy người làm việc, nhìn cuối cùng cũng gọn gàng hơn nhiều. Những cành cây được dọn xuống, được bỏ thẳng vào đống lửa để đốt, cũng xem như lá rụng về cội. Có lẽ công nhân cũng không ngờ, đã nói xây nhà một ngày 200, hóa ra còn phải giúp chủ dọn sân vườn. Phía bên kia người vợ cũng không rảnh tay, số rau trồng những ngày trước giờ cũng đã đến lúc được đưa lên bàn ăn. Vì vẫn chưa có phòng tắm, mấy người chỉ có thể tắm rửa ngoài sân, gột sạch mồ hôi và bụi bẩn trên người, rồi mới thoải mái thưởng thức bữa trưa ngon lành. Ngôi làng buổi chiều yên tĩnh, lá cây khẽ lay động theo làn gió, thổi tan cái oi bức và bực bội của mùa hè. Sau 2 ngày phơi khô, phần móng đã đổ bê tông cũng khô hoàn toàn. Các công nhân tháo khuôn bên ngoài ra, rồi tiếp tục dùng ván gỗ quây hình tường chắn đất, chuẩn bị cho lần đổ bê tông tiếp theo. Phía dưới được nén chặt bằng đất, tránh áp lực làm biến dạng khuôn. Sau khi cố định bằng đinh, mới có thể bắt đầu đổ bê tông vào trong. Để tiết kiệm chi phí hàng ngày, ngày nào người vợ cũng một mình vào rừng, hái những cây nấm mỡ gà vừa nhú lên. Đây là món quà hào phóng nhất của thiên nhiên. Thu hoạch đầy cả một giỏ, mang về nấu bữa trưa cho công nhân. Sau khi ăn uống no nê, lại tiếp tục nhiệm vụ đổ bê tông buổi chiều. Thấy tường chắn đất đã gần hoàn thành, họ có thể quay đuôi xe hướng vào trong nhà để làm cứng nền bếp. Vẫn dùng phương pháp như trước, đặt lưới thép vào để tăng cường độ, rồi dùng bàn gạt rung lắc nhiều lần để bọt khí bên trong nhanh chóng thoát ra. Dưới cái nắng gay gắt, người thợ tỉ mỉ xử lý từng chi tiết để làm ông chủ hài lòng. Làm bằng tay được thì tuyệt đối không dùng dụng cụ, như vậy mặt tường đổ ra mới đủ mịn. Thấy các sư phụ vất vả như vậy, Oli cũng lập tức quyết định chuẩn bị tiệc nướng để chiêu đãi mọi người. Sang hôm sau, khi mặt tường đã đông cứng có thể bắt đầu xây cầu thang. Chỉ tiếc trời có lúc bất ngờ. Ngay khi người thợ vừa làm xong khuôn, trời bỗng đổ mưa không báo trước. Đợi đến khi mưa tạnh trời quang, họ mới bắt đầu đổ bê tông vào khuôn. Đây là công việc rất thử thách tay nghề, phải giao cho người có thâm niên lâu nhất hoàn thành, để đáp lại ân tình bữa thịt nướng. Gần đến giờ tan làm, các công nhân còn tự giác dùng đá xây tường rào, hoàn thiện mảnh ghép cuối cùng của sân nhà. Hai người cũng có thể thả lỏng đôi chút, tận hưởng cuộc sống hưu trí chậm rãi thật sự. Vì mỗi lần thuê máy móc đều không rẻ, hôm sau Oli mua một chiếc máy trộn cũ. Tuy tuổi đời còn lớn hơn cả anh, vết rỉ sét giống như đốm đồi mồi, nhưng chỉ cần tra thêm chút dầu bôi trơn cho bánh răng, tin rằng nó vẫn có thể gắng gượng thêm vài năm. Sau đó trộn xi măng xong, tiếp tục xây phần tường còn lại của phòng phụ. Trong lúc đó chú ý chừa vị trí cửa ra vào và cửa sổ, tránh phiền phức phải làm lại về sau. Oli phụ trách trộn bê tông, phần còn lại giao cho người thợ. Dưới sự phối hợp của hai người,
Bức tường rất nhanh đã có hình dáng cơ bản. Tiếp đó dùng ván gỗ quây khuôn ở phía trên, rồi đặt cốt thép vào bên trong để tăng thêm độ chắc chắn tổng thể. Xong xuôi thì đổ bê tông vào trong, mới có thể tạo ra một vòng giằng kiên cố. Đến hôm sau khi đã khô, Oli tháo các tấm chắn bên ngoài ra, nhờ tay nghề tinh xảo của người thợ. Bức tường xây ra vừa ngay ngắn vừa đẹp mắt, tốt hơn anh tự làm không biết bao nhiêu lần, dưới sự chăm sóc mỗi ngày của anh. Những cây giống đã trồng cũng lớn lên rất nhiều, những ngày tháng bình yên cứ thế trôi qua. Oli dần thích nghi với nhịp sống thôn quê và cũng tin rằng dưới nỗ lực của hai vợ chồng, không bao lâu nữa, họ sẽ có thể dọn vào ngôi nhà mới tự tay cải tạo. Khi công việc xây dựng diễn ra mỗi ngày, chỉ cần xe đồ chơi đi qua nơi nào là bụi đất bay mù trời nơi đó. Vì thế ngoài việc chỉ đạo công nhân làm việc, Oli cũng sẽ rải hạt cỏ lên mặt đất. Còn người vợ phụ trách tưới nước phía sau, hiện giờ đang là giữa mùa hè nóng bức, không bao lâu nữa sẽ mọc thành bãi cỏ xanh mướt. Xét đến việc nơi này mưa khá nhiều, đặc biệt là vào mùa hiện tại, đến không khí cũng ẩm ướt, để tránh làm trong nhà lầy lội bùn đất. Oli định mở rộng thêm một khoảng sân hiên trước cửa. Công nhân trước tiên cố định lưới thép, sau đó Oli trộn bê tông. Là một nhân sự ngoài biên chế không chuyên, làm được đến vậy đã rất tốt rồi. Xong xuôi có thể đổ vào khuôn để đổ nền cho sân hiên. Phía bên kia người vợ cũng không rảnh tay, cô tìm lại đồ nội thất chủ cũ để lại, dùng sành kết hợp với máy thổi hơi nóng, từng chút một loại bỏ lớp sơn trên bề mặt, cho đến khi lộ ra tấm gỗ màu nguyên bản, rồi dùng giấy nhám mài thật mịn. Sau đó bắt đầu từ bên trong trước, sơn một lớp sơn trắng. Bên ngoài cô chọn sơn toàn bộ màu xanh lam, nhìn sạch sẽ và đẹp mắt hơn. Còn những ngăn kéo bị thiếu bên trong, đương nhiên giao cho Oli hoàn thành. Đối chiếu theo kích thước tủ bếp, cắt tấm ván thành kích thước phù hợp. Bên ngoài dùng ván gỗ cũ ghép thành khung, cố định lại là thành một ngăn kéo đơn giản. Đợi làm tiếp cái còn lại theo cách tương tự. Phía người vợ cũng gần như đã hoàn thành, là có thể lắp hai phần lại với nhau. Sau khi gắn tay nắm đồng bộ, hiệu quả cũng chẳng kém đồ mua mới là bao. Để có thêm nhiều không gian lưu trữ, Oli còn chuẩn bị ở góc sân xây thêm một căn kho thóc. Hôm qua công nhân đã hoàn thành khung móng, hôm nay có thể bắt đầu đổ bê tông. Tuy diện tích không tính là quá lớn, nhưng vẫn dùng hết cả một xe bê tông mới hoàn thành việc làm cứng mặt nền. May mà những năm qua có tích góp chút tiền, không thì cải tạo đến đây chắc đã phá sản rồi. Còn nhớ căn hầm từng được dọn dẹp lúc đầu không? Vì cân nhắc đến vấn đề an toàn, Oli nhờ công nhân đào mở nó từ một bên, để căn hầm chôn sâu dưới đất lại thấy ánh sáng, vì quanh năm không được phơi nắng. Bên trong đâu đâu cũng mọc đầy nấm mốc, để có thể tiếp tục đưa vào sử dụng, còn cần xây lại bằng gạch. Sửa những bức tường đã hư hỏng, bên ngoài thì đổ bê tông gia cố, đảm bảo sau này không bị chôn sống bên trong. Rau trong vườn phát triển rất tốt, rất nhiều cây đã đến mùa thu hoạch. Cảnh này chắc bạn bè miền Bắc quá quen thuộc, e rằng trong một thời gian tới, bữa nào cũng không thể thiếu khoai tây. Ngoài ra, còn có bí ngòi và bí măng. Năm đầu tiên đã thu hoạch được nhiều như vậy, sau này không cần lo chuyện thức ăn nữa, nhưng vì hầm và kho thóc đều đang thi công, để tránh bị nước mưa làm hỏng, chỉ có thể tạm thời chất dưới mái hiên, để chúng ở đây tự kiểm điểm. Quả này là giống bí gì? Không biết có ai nhận ra không? Dưới sự nỗ lực không ngừng của người thợ, tiến độ xây kho thóc tiến triển rất nhanh, vì Oli mua đều là gạch bê tông khí chưng áp, không chỉ rất tiện khi cắt, trọng lượng tổng thể cũng nhẹ hơn nhiều, giúp cả quá trình thi công nhanh hơn. Hơn nữa loại vật liệu này có khả năng giữ nhiệt khá tốt, dùng ở vùng nông thôn không có hệ thống sưởi là rất phù hợp. Khi tường kho thóc sắp hoàn thành, Oli cũng bắt đầu bận việc của mình, tháo các tấm ốp tường bên ngoài nhà chính. Những tấm ván này đã mục nát rất nghiêm trọng, không còn tác dụng chắn gió che mưa nữa, chỉ có thể tháo bỏ rồi thay mới. Thời tiết mùa hè thay đổi nhanh như lật sách, chớp mắt bầu trời đã âm u. Lo mưa sẽ ảnh hưởng đến thi công, các công nhân cũng âm thầm tăng tốc động tác trên tay, bắt đầu hoàn thành việc đổ giằng mái phía trên.
Hôm sau Oli lái xe đến xưởng gỗ trong thị trấn, mua về một xe gỗ vuông chất lượng tốt, cố định chúng lên tường của phòng phụ. Vừa có tác dụng phân tán áp lực, vừa thuận tiện hơn khi lắp khung mái. Quả nhiên đúng như tôi đoán. Buổi trưa Oli nấu một nồi khoai tây lát để những người thợ vất vả bổ sung tinh bột thật tốt. Sau bữa ăn, hai người làm việc càng hăng hơn, cố định gỗ vuông trên sân hiên làm cột trụ. Nhờ đó ghép ra hình dáng cơ bản của mái hiên, nhưng bất đắc dĩ một cơn mưa nói đến là đến, thời tiết như vậy không thể tiến hành công việc ngoài trời. Oli đành chuyển địa điểm, bắt đầu làm công việc cải tạo trong nhà. Dùng ke góc để ghép các thanh gỗ vuông, tạo ra khung tường ở giữa nhà bếp. Đợi đến khi mưa tạnh, những tấm ngói cũ cũng đến lúc phải xuống sân. Sau khi tháo lớp ngói amiang bên ngoài, lớp ngói gỗ bên dưới đã mục nát không chịu nổi, khiến công nhân thao tác rất dễ dàng. Mở ra lớp bụi bẩn bị phong kín cả trăm năm, căn gác mái cũng có cơ hội được thấy ánh sáng trở lại. Chỉ riêng lớp cho bụi trên sàn đã dày 2 thước rưỡi, chất đầy cả một thùng xe sắt. Và dưới màn tháo dỡ mạnh tay của Oli, càng khiến người ta mong chờ công việc cải tạo phía sau. Oli đã tháo bỏ mái nhà cũ kỹ. Vì khung nhà đã lâu năm không được sửa chữa, anh lo sẽ có nguy cơ sập đổ, nên trên cơ sở giữ lại kết cấu ban đầu, anh lại dùng ván gỗ để gia cố thêm, hơn nữa còn tăng thêm các thanh chống mới ở giữa để nâng cao thêm độ ổn định của toàn bộ khung. Như vậy, dù có đu xích đu trên đó cũng không thành vấn đề. Giờ này trâu ngựa đã tan làm hết chưa, còn không mau qua đây nhìn đồng loại của bạn. Tiếp tục quay lại chuyện chính. Thời gian lặng lẽ trôi qua trong bận rộn, chớp mắt đã đến giờ ăn trưa. Người vợ là hậu phương vững chắc của gia đình. Để hợp khẩu vị của các công nhân, cô đặc biệt nấu một nồi cơm rang Uzbekistan để những người xa xứ nơi đất khách cũng cảm nhận được sự ấm áp như ở nhà. Thấy chủ nhà chu đáo như vậy, các công nhân làm việc cũng có động lực hơn, bắt đầu dựng khung mái cho hiên cửa. Vẫn chọn kết cấu mái 2 dốc, không chỉ độ chắc chắn khỏi phải bàn, mà còn giúp kiểu dáng ngôi nhà đồng bộ hơn. Trong thời gian này, Oli còn ở phía trên căn hầm xây thêm một căn phòng nhỏ, vừa có tác dụng bảo vệ lối vào, vừa tăng thêm không gian chứa đồ trong nhà. Buổi chiều Oli chở đến một xe gỗ vuông cố định trên mái nhà để làm thanh mè. Phía dưới cần trải sẵn lớp vải chống ẩm để bảo vệ chống ẩm cho bên trong. Vì cân nhắc đến vấn đề an toàn, Oli sẽ xử lý gỗ trước trên mặt đất, gắn sẵn đinh lên trên, rồi mới đưa lên mái để cố định. Nhờ vậy giảm đáng kể nguy hiểm khi thao tác và cũng giúp tiến độ thi công nhanh hơn nhiều. Những ô cửa sổ trên nhà chính đã chịu nhiều mưa nắng, khung viền màu trắng bắt đầu oxy hóa và giòn đi, giữ lại cũng chỉ cho có. Nên anh tháo bỏ luôn toàn bộ. Sau khi chỉnh lại kích thước khung cửa, anh lắp những ô cửa sổ mới đã đặt mua, thiết kế kính 2 lớp, cũng có thể cách âm tốt hơn. Những ô cửa cũ thay ra đừng vứt đi, là đại diện tiêu biểu của phái tiết kiệm. Oli đã tính toán từ lâu. Khung cửa sổ của kho thóc đều đã được đo sẵn, lắp cửa sổ cũ vào là vừa khít. Những ngày không có công nhân, bữa ăn của hai vợ chồng đều đơn giản hết mức. Người vợ cũng có thời gian chăm chút hoa cỏ, cắm những cành thông hái về vào chậu, mang đến cho sân nhà một mảng xanh trầm ấm. Oli tìm ra một bộ phận xe ngựa cũ, treo nó lên tường phòng chứa đồ, càng tăng thêm cảm giác hoài cổ. Tục ngữ nói, một trận mưa thu là thêm một lần, nhiệt độ cũng dần hạ xuống. Hai bên tường hồi của gác mái cũng phải nhanh chóng dùng ván Osby bịt kín lại để tiết kiệm những khoản chi không cần thiết. Hôm sau Oli mua về một lô ván bán thành phẩm, tuy còn cần gia công lần nữa, loại bỏ phần vỏ cây bám ở mép, nhưng tiền công thợ được tính theo ngày, nên cũng không ngại giao thêm cho họ vài việc. Sau khi hoàn thành, dưới sự phối hợp của hai người, họ chuyển số ván đã xử lý lên gác mái, dùng để lát sàn gác mái. Khi buổi chiều kéo dài, công việc sắp bắt đầu, lớp cách nhiệt của mái nhà cũng được lắp đặt cùng lúc. Đường ống sưởi sàn cũng đã vào vị trí, dù sao mùa đông đã lặng lẽ đến gần. Trong môi trường tuyết bay như thế này, phải vừa giữ nhiệt vừa sưởi ấm, mới có thể giữ nhiệt độ trong nhà ở mức tối đa.
so với việc làm trong nhà. Công nhân bên ngoài thì khổ hơn nhiều, không chỉ phải chịu nhiệt độ gần 0 độ, mà còn phải chịu những cơn gió lạnh buốt thổi tới để dựng khung mái cho kho thóc. Khi đường ống sưởi sàn hoàn thành, có thể dùng xi măng khô để lấp lại, không chỉ bảo vệ đường ống tránh bị nén hỏng, mà còn có khả năng dẫn nhiệt rất tốt, giúp sưởi sàn nóng lên nhanh hơn, giảm thất thoát nhiệt ở mức tối đa. Sau đó cắt bỏ phần ván thừa trên mái, chỉnh lại phần mép cho ngay ngắn là có thể bắt đầu lắp ngói cho nhà chính. Vật liệu được chọn là tấm lợp thép màu, vừa bền chắc mà giá cả cũng rất dễ chịu. Trước tiên bẻ cong phần đầu trên, để nó có thể móc lên khung tốt hơn, nhờ rãnh khóa có sẵn trên tấm lợp. Sau khi ghép hai tấm song song với nhau, hoàn toàn không nhìn thấy chút khe hở nào. Còn mối lo luôn bị mọi người phàn nàn là nguy cơ thấm nước ở lỗ vít sau khi cố định. Cạnh bên của tấm lợp đã chừa sẵn lỗ chuyên dụng, chỉ cần căn đúng vị trí để lắp là hoàn toàn không cần lo tấm lợp bị khoan thủng. Khi nền đã đổ bê tông khô hoàn toàn, cánh cửa mà Oli đặt mua cuối cùng cũng được giao đến. Dịch vụ của ông chủ rất chu đáo, không chỉ hỗ trợ giao hàng tận nơi, mà còn có người chuyên lắp đặt, cũng đều là kính 2 lớp. Lần này dù bên ngoài mưa gió lớn đến đâu, ở trong nhà cũng không bị ảnh hưởng chút nào. Để tiện lên xuống gác mái, người thợ dùng cưa máy cắt trần nhà, chừa ra một ô vuông vừa đủ một người ra vào, sau đó lắp cầu thang gấp lên. Không chỉ không chiếm diện tích trong nhà, mà còn có thể làm nắp đậy lối vào gác mái. Hôm sau một trận tuyết rơi xuống, khiến nhiệt độ lạnh càng thêm buốt giá. Đã đến lúc tiếp tục cách nhiệt cho mái nhà. Oli xử lý xong phần vật liệu bên dưới, sau khi chuyển lên gác mái, người thợ phụ trách cố định các vách ngăn, rồi nhét bông cách nhiệt vào trong. Nhưng xét đến vấn đề hơi ẩm, xong việc còn phải phủ thêm một lớp vải chống ẩm, đồng thời cũng tránh sợi bông bay lung tung. Phía bên kia việc lắp đặt lò sưởi sàn cũng đang diễn ra. Người thợ khoét một lỗ trên tường để tiện đưa ống khói ra ngoài trời. Cuối cùng chỉ cần nối với bồn nước bên cạnh, rồi lắp xong đường ống nước vào và ra, lò sưởi là có thể chính thức đưa vào sử dụng. Hơn nữa cách sưởi bằng củi đốt, không cần trả tiền điện đắt đỏ, vẫn có thể khiến trong nhà ấm áp như mùa xuân. Để giữ nhiệt ở mức tối đa, Oli lại dùng keo bọt nở chám kín các khe hở trên tường, đảm bảo một luồng gió lạnh cũng đừng hòng lọt vào nhà. Khi nhiệt độ hạ xuống, nhà ăn ngoài trời cũng không còn đất dụng võ, cộng thêm việc đã lắp xong sưởi sàn, thế là hai người chuyển tủ bếp vào trong nhà. Sau này có thể ăn trong căn bếp ấm áp. Nhờ lúc trước dọn dẹp sân vườn, Oli đã gom được rất nhiều thân cây, khiến hai người hoàn toàn không phải lo về nhiên liệu, cắt chúng thành độ dài phù hợp để đốt. Mỗi ngày chỉ cần thêm củi vào lò 2 lần là đủ sưởi ấm trong nhà cả ngày. Xét thấy gần đây chồng rất mệt mỏi, nhân lúc hôm nay công nhân nghỉ làm, người vợ định làm chút đồ ngon để bồi bổ dinh dưỡng cho Oli. Nhìn kỹ thuật gói sủi cảo thành thạo, không biết còn tưởng là nàng dâu Trung Quốc. Mái nhà còn thiếu công đoạn cuối cùng, chính là lắp ngói nóc ở giữa. Chỉ như vậy mới có thể ngăn nước mưa hoàn toàn ở bên ngoài. Gần đây tuyết rơi rất thường xuyên, kho thóc cũng phải được bịt kín càng sớm càng tốt. Hai người xử lý ván gỗ ngoài trời dưới tuyết, rồi lát chúng ngay ngắn lên các thanh xà. Dù không được ăn sủi cảo, nhưng dựa trên tinh thần nghề nghiệp cơ bản, người thợ vẫn hoàn thành rất nhanh. Đợi thời tiết khá hơn là có thể bắt đầu dựng. Khung mái vẫn chọn kết cấu 2 dốc, không chỉ giúp mưa tuyết trượt xuống và thoát đi dễ dàng, mà cách chịu lực hình tam giác cũng giúp khung dựng lên ổn định hơn. Xong việc thì xử lý phần gỗ thừa, rồi bọc viền cho phần mái hiên để nhìn gọn gàng hơn nhiều. Hai bên tường hồi được bịt kín bằng ván Osby, kết cấu tổng thể của mái nhà dần thành hình. Vì mấy ngày gần đây thường xuyên có tuyết, lo lúc thi công sẽ có nguy cơ trượt ngã, nên Oli tự cho mình nghỉ vài ngày để thong thả ngắm cảnh tuyết trong rừng.
Đợi đến khi ánh nắng lâu ngày mới có lại phủ xuống mặt đất, Oli mới chuẩn bị khởi công lần nữa. Người thợ đã hoàn thành việc lắp các thanh chống, hóa ra anh thật sự chỉ cho bản thân nghỉ vài ngày. May mà người vợ rất biết đối nhân xử thế. Buổi trưa nấu một nồi đồ ăn ngon, mới khiến mối quan hệ ba người hòa thuận trở lại. Buổi chiều Oli mua thạch cao tấm về, dùng để bịt kín tường trong nhà. Nhưng trước khi chính thức bắt đầu, hai người trước tiên khoét rãnh trên tường để giấu sẵn đường dây điện vào trong. Khi một lô tấm lợp thép màu khác được giao đến, mái kho thóc cũng bước vào lần lợp cuối cùng. Với kinh nghiệm trước đó, cộng thêm sự phối hợp ăn ý của họ, chỉ mất một buổi chiều ngắn ngủi, hai người đã dễ dàng hoàn thành công việc này. Trong khoảng thời gian tiếp theo, người vợ đều bận rộn sửa sang các món đồ cũ. Oli cũng bổ chẻ thêm nhiều củi để chuẩn bị qua đông. Hai vợ chồng nâng đỡ và chăm sóc lẫn nhau, trong bình dị lại chứa đầy hạnh phúc. Mặt trời vẫn mỗi ngày mọc ở phía đông rồi lặn ở phía tây, nhưng cuộc sống không còn vội vã và sốc nổi, chỉ bình yên tiến về phía trước trong những ngày thường đầy khói bếp. Những bông tuyết nhỏ vụn rơi xuống từ bầu trời, lại là một ngày không thích hợp để làm việc ngoài trời. Oli tiếp tục hoàn thiện hệ thống dây điện trong nhà. Với 20 năm kinh nghiệm làm việc âm thầm, sở trường nhất của anh chính là những việc thủ công kiểu này. Dù là lắp công tơ điện hay đấu nối công tắc, Oli đều có thể hoàn thành một cách nhẹ nhàng. Cuối cùng lắp thêm bóng đèn mới. Khoảnh khắc bật đèn lên, bên trong nhà cũng sáng bừng theo. Thế giới sau tuyết đã quang đãng trở lại, những đám mây lớn trôi lững lờ trên bầu trời, trông như một viên kẹo bông trắng muốt. Hai vợ chồng mua vài cây giống ăn quả, trồng chúng quanh căn nhà chính, mong chúng nhanh chóng lớn lên, để sớm được ăn trái cây do chính tay mình trồng. Mấy ngày trước, chiếc thùng nước được tân trang lại, được hai người dùng làm bàn ăn trong buổi chiều đầy nắng. Ngồi trước cửa thưởng thức trà chiều. Cuộc sống thế này ai nhìn mà không ngưỡng mộ. Còn việc ốp thạch cao, họ định bắt đầu từ trần nhà trước, chỉnh sửa những chỗ chưa phù hợp, để đảm bảo khi lắp lên có thể khít hoàn toàn. Việc làm tường thì phức tạp hơn một chút, cần dùng thanh gỗ cố định khung trước, sau đó mới có thể ốp tấm thạch cao lên, rồi dùng vít siết chặt vào khung phía sau. Nhìn thấy việc bịt kín tường đã hơn một nửa, công đoạn xử lý mạch nối cũng phải nhanh chóng theo kịp. Đồng thời anh mua gạch men từ thị trấn về. Tiếp theo là phần hoàn thiện mặt sàn. Những việc này đều giao cho thợ hoàn thành. Để đón lấy hơi thở của mùa xuân, hai vợ chồng lái xe đến chợ hoa lớn nhất địa phương. Cẩn thận chọn đủ loại cây hoa rực rỡ, trang trí trong sân nhà mình, khiến tổ ấm nhỏ càng thêm muôn màu muôn vẻ. Buổi chiều con trai đến thăm họ, Oli đương nhiên sẽ không bỏ qua cơ hội này. Dù sao thêm một người là thêm một phần sức lao động. Bước chân mùa xuân đã lặng lẽ đến gần, đợt trồng trọt mới cũng nên được đưa vào lịch thường ngày. Có kinh nghiệm từ năm đầu tiên, hai vợ chồng không còn chỉ giới hạn ở khoai tây và đậu cô ve, mà cố gắng làm cho chủng loại phong phú hơn để đáp ứng đủ các loại dinh dưỡng cơ thể cần hàng ngày. Cả nhà hiếm khi được sum họp, người vợ chuẩn bị kỹ lưỡng một bàn thức ăn, khiến bữa tụ họp lần này vừa ấm áp vừa trọn vẹn. Trong thời gian này, nhờ nỗ lực của thợ, việc lát gạch tiến triển rất nhanh, nên phòng khách và phòng ăn cơ bản đã hoàn thành. Căn phòng phụ vì là kết cấu tường gạch, không thích hợp để phủ bằng tấm thạch cao, nên thợ trực tiếp chắt vữa xi măng lên. Bên ngoài lại dán thêm một lớp lưới, để tránh tường bị nứt. Sau khi hoàn thành việc chát tường, trong lúc chờ khô, có thể bắt đầu công việc làm đẹp mặt sàn. Các viên gạch được cố định bằng ke cân bằng, đảm bảo từng khe gạch đều đều và ngay ngắn. Phía bên kia Oli cũng không rảnh tay, vì thấy bức tường chắn đất bê tông quá xấu. Anh cố định lưới thép bên ngoài, sau đó trộn vữa xi măng để vữa bám chắc lên mặt tường, rồi dùng con lăn quét đi quét lại cho đến khi bề mặt trở nên phẳng mịn.
Xong việc, nhân lúc nó chưa khô, anh dùng dụng cụ khác lên những đường vân tinh tế để tạo hiệu ứng giống như tường gạch xếp. Thật sự làm được việc lớn với chi phí nhỏ. Hơn nữa sau khi hoàn thành, đứng từ xa, hoàn toàn không thấy có vấn đề gì, nhưng vì tường chắn đất thường xuyên phơi ngoài trời, để giảm sự bào mòn do mưa gió gây ra, sau khi khô, còn phải quét thêm một lớp chất gia cố nền. Nó có thể làm cứng chắc bề mặt xi măng, ngăn ngừa hiệu quả tình trạng rỗng, bong tróc về sau. Khi thời tiết dần trở nên ấm áp, nhà bếp ngoài trời cũng dự định khởi động lại. Chỉ là mặt đất bằng bùn quá kém. Mỗi khi trời mưa thường trở nên lầy lội. Thế là Oli mua gạch lát nền về, lát chúng ngay ngắn trên mặt đất. Không cần dùng xi măng làm chất kết dính, thao tác cũng tương đối đơn giản, không quá vất vả. Cuối cùng rải thêm một lớp cát mịn, lấp đầy các khe hở giữa những viên gạch đá, có mặt nền chắc chắn nâng đỡ. Tâm trạng ăn uống cũng tốt hơn rất nhiều. Là một người thợ cải tạo đạt chuẩn, tuyệt đối không cho phép mình rảnh hơn chủ nhà. Sau khi giúp Oli lát xong gạch cho khu nhà ăn, quay đầu liền bắt đầu bả mắt ở trong nhà. Để đạt được hiệu quả lý tưởng nhất, mỗi khi hoàn thành việc chát một mặt tường, đều phải dưới ánh sáng chiếu xiên, mài và đánh bóng lặp đi lặp lại, cho đến khi không nhìn thấy chút khuyết điểm nào, nhìn thấy bên trong nhà đã hoàn toàn đổi mới, càng khiến người ta mong chờ dáng vẻ khi hoàn thiện. Tục ngữ nói thời tiết đẹp mang lại tâm trạng tốt. Nhân lúc hôm nay nắng đẹp, Oli lấy một loạt ván gỗ từ trong nhà ra, dùng máy mài góc mài rãnh ở phần mép, rồi giao cho vợ quét dầu sáp gỗ để chống mục và chống ẩm cho gỗ. Ánh nắng giữa trưa vô cùng đầy đủ, chẳng mấy chốc đã khô hoàn toàn. Những tấm ván này sẽ dùng để làm cửa kho thóc, gắn vào khung cửa đã lắp sẵn. Nhờ các rãnh đã được tạo trước, chỉ cần xếp các tấm gỗ thật khít là có thể bịt kín toàn bộ khung. Xong việc thì lắp các thanh kim loại đi kèm để cố định chắc chắn các tấm ván. Hai cánh cửa kho thóc chắc chắn và đẹp mắt đã hoàn thành. Như vậy dù là cất trữ thực phẩm hay vật liệu xây dựng đều có thể yên tâm hơn nhiều. Nhiệt độ mùa xuân dễ chịu, rau trong vườn cũng phát triển rất tốt. Oli tìm một ít thân cây non, vót nhọn một đầu, rồi cắm ngay ngắn vào luống rau, tạo điều kiện cho cây cà chua có thể leo lên phía trên. Để cuốn cảm thấy mát mẻ hơn, Oli còn kiên nhẫn trải lông cho nó, gom phần lông cuốn rụng lại để dành thêm cổ lông cho áo khoác của vợ. Sau khi thấy hiệu quả của tường chắn đất, Oli định thiết kế cho căn phòng phía trên hầm một kiểu khung cửa có tạo hình độc đáo. Trước tiên dùng bút chì phác họa hoa văn đại khái, sau đó lấy lưới thép cắt thành kích thước phù hợp, rồi dùng đinh cố định lên tường. Để giảm khả năng hút nước của gạch, cần dùng nước sạch làm ướt vị trí cần xử lý trước. Như vậy sau khi chát vữa lên, nó mới bám vào tốt hơn. Sau đó có thể dựa theo dấu đã vẽ, tạo hình lớp vữa thành hình dạng tương tự. Sau đó hai vợ chồng ra đến xưởng gỗ, thu gom phần vỏ cây bóc ra từ thân gỗ, chất đầy cả một bao tải, kéo về rồi đổ vào vườn rau nhà mình. Sau khi mục đi có thể làm đất màu mỡ hơn, còn có tác dụng giữ ẩm và hạ nhiệt. Tiếp đó trồng cây Việt quất vừa mua. Loại quả mọng này có yêu cầu nhất định về đất, phải dùng đất hữu cơ chuyên dụng để lấp lại. Sau này chỉ cần chăm sóc đúng cách, năm nay sẽ có thể ăn Việt quất tươi ngon. Một cơn mưa phá tan sự oi bức của mùa hè, trong không khí lan ra từng đợt mát lành. Trong khoảng thời gian yên tĩnh sau mưa này,
Mỹ vị nhân gian chẳng gì hơn một bữa thịt nướng. Nhân lúc hôm nay con trai cũng ở đây, chuẩn bị một bữa tiệc thịt nướng thơm ngon là rất cần thiết. Than lửa và mỡ thịt hòa thành khúc nhạc hấp dẫn, kết hợp với nước ép dưa hấu ngọt mát, giải ngấy. Một nhà ba người quây quần bên nhau vui vẻ, hạnh phúc cũng có hình dáng dịu dàng vào khoảnh khắc này. Những ai từng sống ở nông thôn đều biết, mỗi mùa hè chẳng khác nào máy bay chiến đấu, nhất định phải lắp lưới chống muỗi cho cửa sổ để có thể mở cửa thông gió trong nhà bất cứ lúc nào, giúp Formador hay nhanh chóng rời khỏi nhà. Ai cũng biết thứ này thuộc loại khí độc hại. Nhưng với hai vợ chồng, đó lại là mùi của nhà mới. Người vợ chỉ muốn lau sàn 800 lần một ngày, chỉ mong có thể sớm xách đồ vào ở. Còn ở ngoài ống kính, công nhân đã hoàn thành việc bả matted. Trần nhà còn đặc biệt chừa lại dầm ngang, khiến tổng thể bên trong có chiều sâu hơn. Đồng thời việc cải tạo phòng tắm cũng đang diễn ra, tuy không gian bên trong không quá lớn, nhưng đèn chiếu sáng nhất định phải đủ sáng, để khi tắm có thể nhìn rõ. Hơn nữa phòng nước và phòng tắm đều dùng cửa trượt, giúp không gian hành lang rộng rãi hơn, là khu vực dùng nước nhiều nhất. Chống ẩm cho tường là việc quan trọng hàng đầu, còn cần dán thêm gạch men chống nước, không cho nấm mốc có cơ hội chiếm lĩnh trong nhà. Sau một thời gian chăm sóc tỉ mỉ, rau quả trong vườn phát triển rất đáng mừng. Cành lá xanh mướt, non tươi và rậm rạp, dùng để làm salad là phù hợp nhất. Thêm vài lát thịt xông khói, dăm bông và phô mai. Tuy chỉ là một bữa ăn mộc mạc giản dị, nhưng cũng đầy ắp hạnh phúc và cảm giác vững vàng. Sống ở vùng quê thưa thớt dân cư, an toàn cá nhân là vấn đề cần cân nhắc đầu tiên. Vì thế sáng sớm Oli đã gọi thợ đến, chuẩn bị lắp tường rào xung quanh. Sau khi quy hoạch xong khu vực đại khái, theo các khoảng cách bằng nhau, họ dùng máy khoan tạo lỗ trên mặt đất. Độ sâu phải giữ khoảng 1,5 mét. Như vậy mới đảm bảo độ ổn định của hang rào. Sau đó cắm ống thép vào làm cột trụ. Mỗi ống thép đều to bằng cẳng tay. Dù tên lửa tới cũng còn có sức chống đỡ, huống chi còn phải đổ bê tông vào. Độ chắc chắn trực tiếp sánh ngang phòng tuyến Margine. Sau khi làm xong những việc này, có thể dùng ống thép hàn ngang thành khung, nối từng cột trụ lại với nhau. Có thợ chuyên nghiệp ở đây. Những việc này hoàn toàn không cần Oli bận tâm, chỉ mất thời gian một buổi sáng là có thể sắp xếp mọi thứ rõ ràng cho anh. Trong lúc nghỉ ngơi, chỉ cần phát cho mỗi người một que kem nhỏ, không chỉ kéo gần quan hệ giữa chủ và thợ, mà còn khiến họ làm việc chăm chỉ hơn. Khi toàn bộ khung đã được hàn xong, các khoảng trống được lấp bằng ván gỗ. Chú ý chừa khoảng cách nhất định giữa các tấm ván, trong điều kiện vẫn đảm bảo an toàn. Ánh sáng vẫn có thể xuyên vào, và cũng không tạo cảm giác quá bí bách. Tục ngữ nói nền móng bên dưới quyết định kiến trúc bên trên. Dựa trên cân nhắc về độ ổn định, họ dùng cốt thép kết hợp bê tông đổ để lấp đầy phần bệ bị thiếu hụt, không cho ngôi nhà bất kỳ cơ hội lung lay nào. Mỗi khi hoàn thành một hạng mục công việc, Oli đều gom phần mùn cưa tạo ra lại, rải đều lên các cây việt quất non, vừa giữ được độ ẩm, vừa có tác dụng điều hòa nhiệt độ đất, giúp cây giống vượt qua thời kỳ sinh trưởng tốt hơn. Hiện giờ bên trong nhà đã hoàn toàn đổi mới, việc hoàn thiện bên ngoài cũng phải theo kịp tiến độ. Dưới sự chỉ đạo của Oli, công nhân đã cố định các thanh gỗ lên tường ngoài. Số ván cần dùng cũng được giao đến đúng giờ. Tiếp theo có thể chính thức bắt đầu hoàn thiện. Phía bên kia Oli cũng không rảnh tay, để phòng ngừa bất trắc. Anh định lắp một lò sưởi trong phòng khách. Lò nhiệt độ cao sẽ làm đen tường, cần dùng xi măng làm chất kết dính. Xây một bức tường chống cháy bằng gạch đỏ. Trong lúc đó phải liên tục căn chỉnh, mới đảm bảo không xuất hiện chút sai lệch nào.
Còn những bức tường trước đó chưa được che phủ, nhân lúc đông người sức lớn, cũng để công nhân dùng ván gỗ bịt kín lại, cuối cùng chỉ cần lắp ổ cắm. Dưới sự tôn lên của bức tường gỗ màu sáng, tổng thể trông vừa ấm áp vừa cao cấp. Trong lúc chờ vật liệu xây dựng tiếp theo, Ollie cũng sẽ cùng công nhân thu hoạch cỏ khô trên sườn đồi bên cạnh. Ở địa phương, thứ này là hàng hóa rất có giá, có thể dùng làm thức ăn cho bò ngựa và giữ ấm. 1 tấn bán được 3 đến 500 giúp, ở nông thôn cũng là khoản thu nhập khá đáng kể. Còn khoai tây trồng trước đó, giờ cũng đã đến lúc thu hoạch. Trước tiên cho cuốn một củ ăn cho đỡ thèm, số còn lại thì gom lại cất giữ. Ít nhất cũng là khẩu phần mấy tháng của 2 người. Ngoài ra còn có ngô. Mùa này là lúc tươi non và mọng nước nhất, cũng không có công nghệ hay phụ gia pha trộn. Dù ăn sống trực tiếp cũng không thành vấn đề. Sau nỗ lực mấy ngày của công nhân, việc cách nhiệt tường ngoài cơ bản đã hoàn thành. Ngôi nhà được bọc trong lớp bông cách nhiệt dày, đảm bảo nhiệt độ trong nhà không thất thoát chút nào ở mặt khuất nắng của ngôi nhà. Còn cần phủ thêm một lớp màng chống ẩm, không cho hơi ẩm có cơ hội ăn mòn lớp cách nhiệt. Xong việc thì có thể bắt đầu lắp ván ốp tường ngoài. Vì cân nhắc đến tính thẩm mỹ, cũng để ván không bị nước mưa ăn mòn. Sau khi hai vợ chồng bàn bạc, họ quyết định quét dầu sáp gỗ màu nâu cho tường ngoài, vừa có thể kéo dài tuổi thọ sử dụng của gỗ, vừa giúp ngôi nhà trông có phong cách hơn. Chiều nay lò sưởi đặt mua cuối cùng cũng được giao tới, đặt nó trước bức tường chống cháy. Có thợ chuyên nghiệp đến tận nơi lắp đặt, hoàn toàn không cần Ollie động tay. Đợi đến khi làm xong, họ còn chu đáo giúp dọn dẹp vệ sinh. Và khi có chiếc lò sưởi này, sau này dù đột ngột mất điện, chỉ cần ngọn lửa trong lò vẫn tiếp tục cháy, thì không cần lo chuyện sưởi ấm trong nhà. Khi việc lắp đặt và sơn phủ ván tường ngoài đã hoàn thành, căn nhà cũ nát từng bị ai cũng chê đã thăng cấp thành một căn biệt thự nhỏ kín đáo mà sang trọng, hơn nữa nhờ có lò sưởi. Bên trong nhà cũng trở nên ấm áp hơn nhiều. Đúng như người ta nói, kể chuyện thì phải ngắn gọn. Mấy tháng thời gian đều hòa vào từng câu chữ. Chớp mắt lại đến một mùa thu nữa. Ollie mua trước một xe gỗ tròn để có đủ củi dùng yên ổn qua mùa đông. Dù hình thức tốt xấu không đều, nhưng phần lớn đều là gỗ thông nhiều nhựa. Vừa dễ cháy lại vừa cháy được rất lâu. Tủ bếp đặt mua cũng được giao đến lúc này. Vì yêu cầu về chất lượng, toàn bộ đều được làm bằng gỗ nguyên khối và nhờ kích thước đã đo trước. Khi đặt trong bếp cũng vừa khít hoàn toàn. Mấy ngày trước vườn rau được mùa lớn, chỉ riêng khoai tây đã được mấy giỏ, còn có đủ loại rau quả. Tất cả đều được cất trong hầm, trở thành nguồn bảo đảm qua đông cho hai vợ chồng. Sau khi lắp xong chiếc lò nướng hoàn toàn mới, ngay tối đó người vợ đã chuẩn bị dùng nó để thử tay nghề, cắt táo thành những miếng nhỏ đều nhau, rồi trộn cùng kem. Sau khi cho vào lò nướng, chỉ cần chờ nửa tiếng, một món bánh táo thơm ngon đã hoàn thành. Để đảm bảo rau củ trong hầm được an toàn, hôm sau Ollie gọi thợ đến, lắp cửa gỗ cho căn phòng phía trên. Dù sao họ đã vất vả bận rộn suốt một mùa, toàn bộ thành quả lao động đều nằm bên trong. Cuối cùng quét thêm lớp dầu sáp gỗ chống ẩm, không chỉ bảo vệ gỗ khỏi bị nước mưa ăn mòn, mà còn giúp màu sắc hai bên nhà thống nhất hơn.
Xong việc, anh cũng lắp cửa cho phòng khách và phòng ăn, nhìn vào càng có cảm giác của một mái nhà hơn. Xét thấy mặt tường lộ ra chưa đủ đẹp, anh còn cho chát đều một lớp vữa để che đi dấu vết xếp gạch, để không lãng phí bất kỳ khoảng không gian nào ở phía sau căn phòng hầm. Oli còn định xây một bệ nền, sau này dùng để đặt bồn chứa nước và các vật dụng khác. Những công việc này hai người đã quá quen tay, không bao lâu đã dễ dàng hoàn thành. Khi việc làm nhà vệ sinh hoàn tất, là một người đàn ông chú trọng bảo vệ môi trường, anh đi vệ sinh chưa bao giờ dùng giấy, mà đều trực tiếp dùng nước rửa sạch. Còn phòng tắm phía bên kia cũng đã có thể đưa vào sử dụng hàng ngày. Hôm sau một trận tuyết lặng lẽ rơi xuống, bước chân mùa đông âm thầm kéo đến. May mà họ đã dự trữ đủ củi từ trước, nên Oli không đến mức luống cuống vào lúc này. Trở vào trong nhà, anh nhóm lò sưởi lên. Giữa những ngọn lửa màu cam nhảy múa, căn phòng nhanh chóng ấm lên theo. Dù bên ngoài lúc này tuyết trắng bay đầy trời, ở trong nhà vẫn có thể ấm áp như mùa xuân. Buổi chiều Oli lại mua thêm rất nhiều đồ nội thất, tiếp tục hoàn thiện thêm cho phòng khách. Những vất vả bận rộn nửa đời trước, đổi lại cuộc sống hạnh phúc yên ổn trước mắt. Chỉ cần không có chuyện ngoài ý muốn xảy ra, hai người còn định an ổn dưỡng già tại đây. Đương nhiên phải trang trí trong nhà thật mới mẻ và đẹp mắt. Ngoài ra còn có bếp từ hoàn toàn mới, chỉ cần cắm điện vào, người vợ có thể thoải mái trổ tài nấu nướng ở đây. Để tránh sau này khi nấu ăn, làm dầu mỡ bắn khắp trong nhà, còn cần dán gạch men ngay ngắn lên bức tường phía sau tủ bếp. Như vậy dù chẳng may bị bắn vết bẩn, cũng có thể lau sạch rất dễ dàng. Xong việc thì lắp lên chiếc bồn rửa rau hoàn toàn mới. Vị trí này vốn là nơi đặt đường ống nước, khiến việc đấu nối nguồn nước trở nên rất thuận tiện. Buổi sáng mùa đông mù sương, nhân lúc tuyết trên mặt đất đã tan gần hết, người vợ ra ngoài gom được rất nhiều củi khô, giúp họ càng yên tâm hơn để vượt qua mùa đông. Vườn rau cơ bản đã thu hoạch sạch sẽ, chỉ còn sót lại lác đác vài củ cải. Sau khi xử lý xong những việc lặt vặt này, hai người cũng bước vào cuộc sống tránh rét mùa đông ở nông thôn. Trong nhà có ngọn lửa lò sưởi ấm áp, cung cấp nhiệt, dưới hầm cất đủ lương thực để qua đông, không cần tất bật chạy đôn đáo. Từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều, 3 bữa một ngày, chính là toàn bộ cuộc sống hiện tại của họ. Bản thân cuộc sống vốn chẳng có ý nghĩa cố định nào, nửa đời vất vả cũng chỉ để lo chuyện cơm áo. Trân trọng từng phút từng giây ở bên người mình yêu thương, mới có thể khiến những ngày tháng bình dị sáng lên từng đốm lửa nhỏ. Vì bố cục phòng khách quá trống trải, Oli lại sắm thêm một chiếc ghế sofa cho trong nhà. Tông màu nâu đậm không chỉ rất phù hợp, mà còn giúp việc nằm nghỉ hàng ngày thoải mái hơn. Hôm nay vừa đúng dịp Giáng sinh, cũng là năm mới đầu tiên họ đón ở nơi này. Trước đây họ thường đón ở trong thành phố, giờ việc trang trí bên trong cơ bản đã hoàn thành. Oli đặc biệt gọi cả con trai đến, định để cả nhà sum họp thật vui vẻ, vừa để đón năm mới sắp tới, vừa để chúc mừng công trình cải tạo đã kết thúc toàn diện. Đồng thời trong vài ngày tiếp theo, hai người đều bận hoàn thiện các chi tiết trong nhà, sơn lại những mặt tường dày mỏng chưa đều, hoặc trám keo vào các góc khuất, tỉ mỉ làm cho từng phần trở nên hoàn hảo, đảm bảo không bỏ sót dù chỉ một chút khuyết điểm. Cánh cửa phòng khách nhìn rất thông thoáng, thực ra là vì vẫn chưa lắp kính. Oli trước tiên bơm keo kín vào khung viền, vì cân nhắc đến sự riêng tư. Anh chọn dán loại kính bán trong suốt này, vừa hạn chế tối đa việc ảnh hưởng đến ánh sáng, vừa không để người ngoài nhìn thấu hết bên trong. Nhiệt độ buổi sáng lạnh đến mức rụng cả răng rả, dưới mái hiên cũng kết đầy những cột băng dài. Việc đầu tiên sau khi thức dậy là nhóm lò sưởi lên trước, để trong nhà nhanh chóng ấm lên.
Người ta nói đàn ông thương vợ thì vận may không kém, để vợ làm việc nhà thuận tiện hơn. Ollie mạnh tay mua một chiếc máy giặt, thay cho cách giặt tay truyền thống, dần tiến tới cuộc sống thông minh hơn. Căn phòng bên cạnh kho chứa đồ này vốn là nơi dùng để nuôi gia súc. Trên mặt đất đầy cỏ khô ẩm mốc. Hàng rào gỗ cũng đã mục nát hư hỏng, muốn sử dụng lại nơi này không hề dễ. Trước tiên cấp điện cho bên trong, rồi dọn hết số cỏ khô dính đầy phân ra ngoài. Sau khi quét sàn sạch không còn chút bụi, anh dùng ván gỗ sửa lại hàng rào mục nát, tiếp đó rải vôi đều lên mặt đất. Không chỉ có tác dụng khử trùng diệt khuẩn, mà còn phân giải mùi lạ trong không khí, đạt hiệu quả làm sạch môi trường. Sau khi làm xong những việc này, trời lúc này bắt đầu có tuyết trắng bay. Ollie lái xe đến trang trại chăn nuôi trong thị trấn, cẩn thận chọn vài chú dê con, rồi đưa chúng vào ngôi nhà mới đã chuẩn bị sẵn. Tuy nhìn chúng còn hơi rụt rè, nhưng thích nghi một thời gian là ổn. Ngoài ra còn có một ít gà con, muốn để chúng chung sống hòa bình, phải thêm một hàng rào ở giữa, biến căn phòng thành bố cục 2 phòng 1 sảnh, tránh xảy ra tình trạng gà dê thương vong. Để tạo không gian cho gia súc tự do hoạt động, Ollie dùng thép cây làm cột trụ, quây một khu vực bên cạnh lán phía sau, khoảng trống được bọc bằng lưới thép, vừa tránh chúng bỏ nhà ra đi, vừa ngăn thú hoang gần đó quấy rối. Cún cũng đã thành công kế thừa sự nghiệp gia tộc, không làm mất mặt nghề tổ truyền lại, tận tụy bảo vệ đàn dê. Cảm nhận được sự quan tâm của hai người chủ, lại có vệ sĩ đứng gác 24 giờ. Để đáp lại, hôm sau đàn gà con đã đẻ ra một ổ trứng. Giờ đây nông nghiệp và chăn nuôi cùng phát triển. Cuộc sống sau này đã có sự bảo đảm, mọi mặt đều đang phát triển theo hướng tốt đẹp. Số đồ nội thất còn lại cũng được giao đến vào buổi chiều, đây đã là đợt cuối cùng. Chủ yếu dùng cho phần trang trí mềm của phòng ngủ, cùng máy hút mùi, tủ lạnh và các thiết bị gia dụng khác, giúp thiết bị nhà bếp được hoàn thiện thêm. Vì cân nhắc khí hậu bên này khá lạnh, nhiều loại rau không thích hợp trồng, người vợ bèn làm một nhà kính trồng rau đơn giản. Muốn ăn gì thì có thể trồng thứ đó bên trong. Sau đó nhân lúc hai người đều có thời gian, họ lắp ráp đồ nội thất phòng ngủ, cùng phong cách với các căn phòng khác. Khung giường cũng được làm bằng gỗ nguyên khối. Hơn nữa, đều là các linh kiện đã đi theo bộ, chỉ cần ghép chúng lại là được. Câu chuyện của hai vợ chồng đến đây là kết thúc. Từ lúc ban đầu chẳng có gì, đến nay dần dần đứng vững. Suốt 2 năm rưỡi, họ từng chút một cứu lại căn nhà cổ, từng đổ nát và bên bờ sụp đổ, cải tạo thành ngôi nhà mơ ước, khiến ai cũng ngưỡng mộ. Đồng thời phát triển cả chăn nuôi và trồng trọt, để cuộc sống của mình có sự bảo đảm, hoàn toàn rời xa sự ồn ào và chen chúc của thành phố, tìm được nhịp sống bình yên thuộc về chính mình. Mỗi tấc không gian đều thấm đẫm tâm huyết của hai người, mỗi một góc nhỏ đều cất giấu kỳ vọng về tương lai. Chúc cho những ngày tháng sau này, một người 3 bữa 4 mùa khói bếp luôn đồng hành, cuộc sống cũng sẽ ngày càng yên ổn và hạnh phúc.